Vậy mà em và anh vẫn cố chấp, vẫn yêu nhau không suy tính thiệt hơn. Nếu phải chọn nhiều lần em vẫn chọn yêu anh say đắm, vì em biết anh sẽ đáp lại bằng sự chân thành nhất. Tại sao phải sợ rơi vào yêu nếu đổi 10 lần đau để lấy một lần đẹp đẽ như này? Em xin lỗi. I love you. Wow. Dù cho tận thế anh không buông tay em đâu, đừng hòng mãi giành lấy, anh không buông, anh không buông. Dù cho thời gian khiến anh quên lãng, vẫn nhớ một mình em vì em